bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy khoan của DCA có model là AZC0526B. Đây là bên ngoài vỏ hộp rất là chắc chắn nha các bạn, có in logo dập nổi của DCA. Bây giờ chúng ta sẽ khui xem bên trong hộp có gì nha. Bên trong hộp sẽ có một sách hướng dẫn sử dụng, một phiếu bảo hành. Và khi các bạn mua máy này chúng ta sẽ được kèm theo một cặp chổi than nha. Có phụ kiện đi kèm và tay cầm. Còn thành phần không thể thiếu của chúng ta đó là máy khoan. Máy khoan đây nha các bạn. Máy khoan này sử dụng mũi STS Plus nha. Máy khoan này có 3 chức năng: khoan sắt, khoan bê tông và đục bê tông. Ở phía dưới này chúng ta sẽ thấy có logo in dập nổi của DCA. Phía bên này thì chúng ta sẽ thấy có một tem thông số kỹ thuật. Dòng điện là 220V, tần số là 50-60Hz, công suất là 720W, vòng tua là 12.000 vòng trên phút. Máy này được sản xuất tại Trung Quốc nha các bạn. Ở phía dưới này chúng ta sẽ thấy có một công tắc. Ở phía trên công tắc chúng ta sẽ thấy có một cần gạt đảo chiều. Và phía bên cạnh này chúng ta thấy có một cái nút giữ để khi cho các bạn sử dụng lâu